Wow. Trời chết đi. Bà sẽ đây mang bón mà xuân xoa cung một căn channel primitive daily KH bà ngày đang dương nâng tư cả lọc tray một đất tầng ọt nhé thà tài dương cả lọc bẹp ná là biếp phơ mách dương từ tam non tu sna cho mỗi nhau không ta ô không có lợi dương một đo cả lạnh tức miền tây ấy lợi dương chập đào hiệp cho mà cả lạnh cả lọc tây bao giờ hay phải học cho một cái trái cho đến là cái phơ mấy ta mà môi cho mỗi nhau ô sạch đó bốn ô nó nó đừng miền tây sản đây nó đây nó sạch pe chứ ô ô ô này đừng thấy vô ô đảo về có pua chăng ô lời dương chập đam cà lọc kia dương cà lọc và học kia ta mà đang dương từ ca ông nọt ọt một đó nè trời chú liếng không pa tuần đang thấy vậy trời mẹ ô trời trời máu đi trời ơi ý trời tú chọp ô lưới khổng bắt tài men thu bàn ta từ bốn cả đào bố ơi bạn chết pi mau lớn này này ai trời mèo wow cho mà bố ơi sao này bạn buôn phèm sờ ló này chỗ đi đôi xà đi ta thấy không bố đợt này khang lơ miên mình lúc
สบายดัดซะนะจำตกคลาดตัวเนี้ยโอ้โหว้าบ้านไทยá bán luôn lọc mình nè tía đất hộp nắng món mềm mà hộp nè nhưng đem cắt ra ta đất nó ta nắng còn nắng ấy chứ ô ngồi em con này nó ta là dương từ nhằm óc nè wow wow chết mà bom bom trời ơi ô này em nó sạch đi wow chưa bố sợi về lòng phải em không nghe thầy xài dưỡng chết mà không hôm ban phân hăng á buôn vẻ máu thằng pi và lấm đi không bố nghe bằng chứng vỗ đây ta muốn thật đã ăn ban đấy xạ mơ mai mình bị na thơ bí nữa nè nếu thấy trâu rồi rồi ơi này wow ôi chưa bố tua sài đi thăm chuyện bật đấy không mỡ mẹ thay nè quá dạ này ôi thầy sai thăm chuyện anh lụm chui phai em á bố chú cái chết này chậm sao em say không em á wow wow
ចុចណាហេបាទអរគុណបងប្អូនអរគ្នាបាទដែលបានតាមដានសនាពីដើមរហូតដល់ចប់បាទកុំភ្លេចតាមដានវីដេអូក្រោយទៀតមើលណាបាយ